Thế rồi, xin bạn Hà Giang xin chào quý khách. Cái nhà kìa. Đến móng luôn. Lối lên đâu rồi chẳng biết. Quét QR đây hả? Thử quét nó xem nhá. Mời quét mã QR để xem thông tin này. Go! Get go, get go, get go! Thuê ra trang phục người Mông chụp ảnh. Lần này là làm du lịch hết rồi. Cây cối là một phụ trồng hoa à. Lạc hay sao ấy? Lên lớn hết rồi đấy. Ủa, đẹp hết. Ui được kìa. Đây này, dạ, chỗ này mới là view đỉnh của chóp này. Màn chưa? Dạ. Ui, phẳng ly hết kìa. Em bé ơi, chú hỏi tí, cái lối đi lên trên đỉnh này có xe máy lên được không? Đi đường nào? Đi đường nào con? Đi ra ngoài nữa à? Hả? Không đi xe máy lên được nữa. Đi bộ lên à? À, ok. Có chỗ để xe hay là như nào ấy nhỉ? Ra hỏi người lớn rồi. Cái gì? Ra hỏi người lớn rồi, bọn này nó ngại. Đây đường lên đây. Ở đây chỉ để mình không để ý. Quá đẹp nhở. Hello. Không để ý luôn nha. Đây 20k một người. Ui dồi. Chỗ dầm ở phi kìa. Chỗ này là đất của nhà bà luôn à? Có sẵn bà đây. Ôi giời, thế giàu lắm. Bên kia là của nhà khác à bà? Đây này có sẵn bà.
Đây, chơi như nào nhỉ? Tìm hiểu. Yo. Tít phết nhỉ. Các cụ nghĩ ra trò hay phết. Được đấy, được nó đấy. Cháu hết mặt. Thần ăn rừng vương à? Quả súng này hơi cong một tí. Bình thường nó vẫn lên. Ọp ẹp lắm nhỉ. Đây là thế hệ thứ mấy rồi? Anh thế hệ thứ mấy rồi? Dạ. Anh là thế hệ thứ mấy rồi? Là con Là hay con. cháu? Con. Đây mới là cháu. Đây là bố, đây là con mình. Đây là 3 thế hệ. Vâng, vậy thì Còn nhà ở đâu nữa không anh? vâng, nhà Hay ở đây rồi. nhà mình. Nhưng đây là nương. Đây là nương. Mà anh chịu khó đầu tư trên này hết nhỉ? Đẹp đấy. Không có bố nữa. Hoa cỏ thứ có thẩm mỹ phết. Thì từ mà làng mình cũng chưa có bố. Không, cứ dần dần thôi đúng không? Nhưng đất của mình thì mình dần dần làm được. Đúng rồi, đất mình thì không lo, không kiểu áp lực. Chi phí thì Nhưng bây giờ là đẹp rồi, bây giờ là đẹp rồi. dần dần người ta quảng bá nhiều là khách đông người đến mà. Mấy bữa mùa hoa tam giác mạch là tháng mấy anh? Tháng 10 à? Bây giờ là bắt đầu trồng là tháng 10. Vâng. Cuối tháng 9 đầu tháng 10 đấy. Đây à, bắt đầu trồng đây à? Ở đây bắt đầu trồng. Lúa thì tháng mấy chín cũng tháng 10 à? Lúa cũng là tháng 9 tháng 10. Nãy thấy em bé này đứng một mình ở chỗ ruộng giật cả mình, đang đi. Mấy tuổi rồi? 3 tuổi rồi. 3 tuổi à? Bằng đứa con gái em. Vâng. Nhưng có mà lang thang một mình nhá. Đang đi giật hết cả mình. Đứng ở dưới gốc cây ngô. Đấy, mặc bộ quần áo tím nữa cho nên là mình lại không nhận ra. Mình lụa xong là luộc luôn. Ngọt lắm ấy. Chưa kịp khô. Không, tươi này mới luộc chứ. Thế ra luộc. Nhưng mà nó còn chưa kịp ấy. Tươi người ta mới luộc chứ. Chắc đội này là cơm. Đây nó là hà. Phải không bóc lạc cái ông cứ bóc đi. Bầu cái cục quấn nhiều nhiều ấy. Dạ. Để em quảng cáo với nhà ông nhá. Là Chúc đông khách. Ăn ngay, lá này. hai nhờ, ba đây đâu? 97 à? Làm như này là tốt rồi. Chưa có lên á, có lên á. Đấy, đủ đấy. Đây này. Ôi giời, cô có lo nằm món à? Chợ đi đường Nà Trì. Nà Trì gần hơn. Nà Trì gần hơn. Vâng. Nà Trì gần. Trong trường Chí Mần ta xúc phì cũng xấu mù. Bên kia nó đang làm còn nó giải bay rồi. Không có gì mà.
Ở đây người ta cũng toàn người quen nữa, làm gì ai ở đấy đâu đúng không ạ? Mà người lạ thì có ai ở đây đâu. Đúng rồi. Người ta chơi một lúc người ta về người ta thôi. về hết này. Ở gần đây có cái suối thác nào đẹp không anh? Suối thác này Ăn này, không ăn có, cái này à? chỉ có thác tiêm anh vừa À. nói. Tiên hôm nọ bọn em vừa đi rồi. Bán đi, bán đi con à? dùng rồi. Bọn con ăn rồi. Bỏ em Vâng. ăn cân đi. Ăn Nó cái chơi này. tí xong con về. Để bóc qua. Nói bà với anh chị dùng nhá. Vâng. Xin phép đây. Cân chưa về. Hẹn gặp lại. Lúc nào mùa hoa lại lên. Vâng.